Em lại xin chào tất cả mọi người nhá. Hôm nay video em sẽ lên hướng dẫn làm cách kích hoa nhá. Kích hoa lan phi điệp là vào dịp Tết nhá. Trước mắt mọi người đây là một chậu phi điệp 5 cái trắng đại tướng này. Lần này em sẽ kích cây đại tướng nhá, chứ không phải cây phú thọ. Thì cây đại tướng với cây phú thọ coi như nó là một, và thân lá của nó này, hoa của nó này, nó gần đá đá như nhau nhá. Mà thằng đại tướng này rất dễ hoa nhá. Đây là ki 52 này, đã thắt ngọn này. Ki này khoảng được 40 cm nhá. Đã thắt ngọn này, béo mâm rồi nhá. Chỗ này chúng ta có thể kích được hoa rồi. Đấy. Thì chúng ta chọn những cái chậu kích hoa được. Chúng ta chọn những cái chậu từ 40 cm đổ lên. Ki 52. Đấy. Và thân lá khỏe, cây béo mập. Thì chúng ta sẽ chọn những cái cây để kích hoa nhá. Bây giờ đang vào thời điểm khoảng tháng 10 rồi. Hôm nay em cũng chưa xem lịch, nhưng mà khoảng nay phải mùng 7 hoặc mùng 8 hoặc mùng 9 âm gì đấy, âm lịch gì đấy. Tháng 10. Thì bây giờ còn khoảng gần 3 tháng nữa là Tết. Đấy. Thì cái thời tiết ở em ở ngoài miền Bắc nhá, rất lạnh. Nên sẽ làm hoa nó sẽ khó hơn ở trong miền trong. Trong Nam thì thời tiết nó ấm hơn, làm hoa hoặc làm ki nó dễ thành công hơn, dễ đạt hơn nhá. Thì phi điệp thì từ khi chúng ta kích này đến khoảng khi có hoa có nụ thì đến khi nở được hoa thì khoảng tầm 3 tháng nhá. Khoảng tầm 3 tháng, hơn 3 tháng là sẽ nở. Thì cái mùa rét này em nghĩ chắc là nó khoảng tầm đấy hoặc hơn nhá. Và kích thì chúng ta sẽ dùng một là duy đỏ, hai là bờ đồ Mỹ, ba là duy xanh. Nhưng mà bây giờ chúng ta sẽ kích nó sớm quá này, và mùa rét thì em sẽ dùng bằng cái ki bờ đồ Mỹ nhé, cho nó mạnh hơn, nó hiệu quả hơn. Còn vào cái mùa hoa của nó này thì chúng ta kích bằng duy xanh cũng lên thôi, bởi vì cái dòng này rất dễ hoa nhé. Kích duy xanh cũng lên nhé. Thì bây giờ chúng ta kích vào cái mùa rét, chúng ta sẽ dùng cái duy đỏ hoặc cái duy bờ đồ Mỹ nhé. Đấy. Em lại không có ai quay, em phải quay một mình nên hơi rung lắc, các bác thông cảm nhé. Thì bây giờ trước tiên kích thì bây giờ chúng ta sẽ chuẩn bị cho một cái vật nhỏ. Đấy. Kim này chúng ta sẽ chọc đây nhá. Mọi người căn đến đây cho em này, khoảng mấy ly thôi này, 2 ly hoặc 3 ly này. Đấy. Và chúng ta bây giờ sẽ kích nhá. Chúng ta sẽ kích ở giữa thân này. Đó. Chúng ta cứ mắt một nhá, rồi chúng ta sẽ lần lượt nhá. Chúng ta sẽ lại trích tiếp ở đây. Đấy, chúng ta sẽ cứ lần lượt. Chúng ta cách một mắt một, chúng ta sẽ chọc nó vào đây. Đấy, em đã khoan lỗ xong này. Và mọi người, trước khi mọi người đã khoan xong như này thì mọi người sẽ dùng Kiji Pro. Chúng ta sẽ giỏ vào đấy trực tiếp nhé. Chúng ta sẽ giỏ vào đây.
Sau khi chúng ta sẽ giỏ thuốc vào các lỗ vết thương chúng ta vừa tạo ra, thì sau đó các bác sẽ để ở nơi ánh sáng nhé, có ánh nắng trực tiếp mặt trời càng tốt nhé. Tầm khoảng thời tiết này ở ngoài Bắc là đang vào mùa hanh này, sẽ có nắng hanh này, chúng ta sẽ để cho ăn nắng nhé. Và chúng ta sẽ cắt nước cho nó khoảng 2 ngày, không được tưới trực tiếp lên thân nhé. Chúng ta có thể từ khoảng 2 ngày rồi đi, chúng ta có thể tưới ẩm xuống giá thể thôi. Chúng ta sẽ tưới ẩm giá thể cho nó. Video hôm nay em làm rất ngắn gọn. Đấy. Các bác nào mới chơi hay là chưa biết cách thì các bác xem và áp dụng. Video đến đây là hết nhá. Em xin chào tất cả mọi người.